Việc trục vớt xác chiếc xe tăng bị chôn vùi dưới bãi biển Quy Nhơn đã hoàn thành vào tối qua. Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai cho biết là đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với doanh nghiệp sử dụng cẩu trục và máy múc hạng lớn, tranh thủ thời điểm thủy triều xuống để tiếp cận được hiện trường, đào bới và đưa xác xe tăng lên khỏi mặt cát. Ngoài thân xe tăng thì các đơn vị chức năng còn trục vớt được nhiều vật dụng liên quan nghi là bộ phận của phương tiện này, bao gồm súng AR-15, một số đạn dược khác. Theo nhận định ban đầu thì bên trong chiếc xe tăng được cho là của chế độ cũ này còn có vũ khí, đạn dược. Hiện chiếc xe tăng đã được vận chuyển về trạm sửa chữa tổng hợp thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai để kiểm tra, đánh giá hiện trạng và xác minh nguồn gốc.